Chuyện lấy đàm tiểu qua loa linh tinh, không thể nào mà cản với được ma gamer của ý chí sinh tồn đến xây buya đi bên đồng đội 2-3 sông pha. Tài năng vẫn còn đấy, còn băng là còn sải, bóng có cho tương lai eSports Việt Nam anti chuyện lấy đàm tiểu qua loa linh tinh, không thể nào mà cản với được ma gamer của ý chí sinh tồn đến xây buya đi bên đồng đội 2-3 sông pha. Tài năng vẫn còn đấy, còn băng là còn sải, bóng có cho tương lai eSports Việt Nam anti còn